Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Tánh không và con đường trung đạo. Tập 4. Nhân quả ở đâu? Trong tập trước, Dalai Lama đã giải thích tánh không phải là hư vô, mà là sự vắng mặt của tự tánh, giúp Phật Pháp tránh rơi vào hai cực đoan là chấp có và đoạn diệt. Trong buổi giảng dành cho học sinh và thanh thiếu niên Tây Tạng, Dalai Lama tiếp tục đào sâu một câu hỏi mà Ngài cho rằng rất nhiều người vướng mắc. Nếu các pháp không có tự tánh, thì vì sao thế giới vẫn vận hành rõ ràng, nhân quả vẫn xảy ra và đời sống vẫn tiếp diễn từng ngày? Ngài nhấn mạnh rằng đây không phải là một mâu thuẫn, mà là điểm then chốt của Phật Pháp. Chỉ khi hiểu đúng điều này, con đường trung đạo mới thật sự trở nên sáng tỏ. Dalai Lama giải thích rằng khái niệm không có tự tánh không hề phủ nhận sự hiện hữu của các pháp. Điều bị phủ nhận là ý niệm cho rằng sự vật tồn tại một cách độc lập, cố định, không phụ thuộc vào bất cứ điều kiện nào. Khi phân tích sâu, không thể tìm thấy một bản chất như vậy trong bất kỳ hiện tượng nào. Theo Ngài, con người thường nhầm lẫn giữa cách sự vật xuất hiện và cách chúng thực sự tồn tại. Một cảm xúc như cơn giận, khi sinh khởi, được cảm nhận như thế, nó có mặt một cách trọn vẹn, chắc chắn và tự thân. Nhưng nếu quan sát kỹ, cơn giận chỉ xuất hiện khi nhiều điều kiện hội đủ: hoàn cảnh, ký ức, thói quen tâm lý và sự diễn giải chủ quan. Dalai Lama cho rằng, chính vì cơn giận không có tự tánh, nên nó mới có thể sinh khởi và cũng có thể tan biến. Nếu nó tồn tại như một thực thể cố định, thì không có cách nào làm nó chấm dứt. Điều này cũng đúng với mọi hiện tượng khác trong đời sống. Ngài nhấn mạnh rằng, nhân quả không đòi hỏi sự tồn tại của tự tánh. Ngược lại, chính vì không có tự tánh nên nhân quả mới vận hành. Nếu mọi thứ đã cố định từ phía chúng, thì không có điều kiện nào có thể tác động, và mọi sự chuyển hóa sẽ trở nên bất khả. Dalai Lama đưa ra một lập luận rất rõ ràng. Khi nói một hành động dẫn đến một kết quả, điều đó không có nghĩa là có một thực thể bất biến truyền từ nguyên nhân sang kết quả. Đó là một tiến trình liên tục của các duyên tương tác, trong đó mọi yếu tố đều thay đổi. Theo Ngài, nếu hiểu nhân quả theo cách này, con người sẽ không còn mâu thuẫn khi nghe đến tánh không. Không có tự tánh không đồng nghĩa với không có chức năng. Một hạt giống không có bản chất cố định, nhưng khi đủ điều kiện, nó vẫn nảy mầm. Một lời nói không có thực thể độc lập, nhưng vẫn có thể gây tổn thương hoặc mang lại an ủi. Dalai Lama cũng dùng chính con người làm ví dụ. Khi nói con người, thường có cảm giác như đang chỉ đến một thực thể thống nhất và bền vững. Nhưng khi phân tích, chỉ thấy thân thể luôn thay đổi, tâm thức liên tục biến chuyển. Và danh xưng con người chỉ là quy ước để chỉ một dòng tiếp nối của các yếu tố. Theo Ngài, sự tiếp nối đó không cần đến một cái tôi bất biến. Nó vận hành dựa trên duyên, và chính điều này khiến việc tu tập trở nên có ý nghĩa. Nếu không có tự tánh, thì thói quen xấu có thể được chuyển hóa, nhận thức có thể được điều chỉnh, và trí tuệ có thể được phát triển. Dalai Lama nhấn mạnh rằng Phật Pháp không phá bỏ đời sống thường nhật. Trái lại, nó giúp con người hiểu rõ hơn cách đời sống vận hành. Khi không còn bám chấp vào bản chất cố định của sự vật, con người có thể đối diện với biến đổi một cách bình thản hơn. Ngài cũng cảnh báo rằng nếu không phân biệt rõ hai cấp độ, sự thật quy ước và sự thật tối hậu, người học rất dễ rơi vào hiểu lầm. Ở cấp độ quy ước, thế giới vận hành, hành động, có hệ quả và trách nhiệm vẫn tồn tại. Ở cấp độ tối hậu, không thể tìm thấy bất kỳ thực thể độc lập nào. Theo Dalai Lama, hai cấp độ này không loại trừ nhau. Chúng bổ sung cho nhau để tránh hai cực đoan. Bám chấp vào quy ước mà quên mất bản chất rộng rằng sẽ dẫn đến chấp có. Phủ nhận quy ước nhân danh tánh không sẽ rơi vào đoạn kiến. Ngài cho rằng hiểu được điểm này là dấu hiệu cho thấy người học đã bắt đầu chạm đến tinh thần trung đạo. Không còn nhu cầu nắm giữ mọi thứ như tuyệt đối, nhưng cũng không phủ nhận kinh nghiệm sống. Dalai Lama kết luận rằng khi thấy rõ mọi pháp không có tự tánh, nhưng vẫn vận hành nhỏ duyên, con người sẽ phát triển được một trí tuệ mềm dẻo.
Trí tuệ đó không phá hủy thế giới, mà làm cho thế giới trở nên dễ hiểu hơn và ít gây khổ đau hơn. Tập thứ 4 của series này nhằm làm sáng tỏ mối liên hệ giữa tánh không và đời sống thực tiễn. Ở tập tiếp theo, series sẽ mở rộng góc nhìn sang một lĩnh vực khác mà Dalai Lama thường nhắc đến: khoa học hiện đại và cách nó gặp gỡ tư tưởng trung quán. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí tuệ Phật học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.